Suzuki Swift thế mới sắp được ra mắt, trang bị động cơ 3 xi lanh 1.2 lít và 4 bình cabin là tùy chọn. Suzuki thông báo trên trang web chính thức của hãng xe Nhật Bản rằng Swift thế thứ tư mới sẽ sớm ra mắt. Bên cạnh việc tiết lộ hình dáng bên ngoài và thiết kế nội thất của phiên bản xuất, quan chức cũng đã công bố một số chi tiết về thông số kỹ thuật. Thiết kế nội thất và nội thất của Suzuki Swift thứ tư mới gần như giống với Swift con ghép mà chúng ta đã thấy trước đó tại Tokyo Motor Show. Đường nét tổng thể Swift mới không có nhiều thay đổi, nó chỉ giới thiệu các thiết kế góc cạnh và các đường nét họa tiết vào phía ngoài tròn trịa để nhấn mạnh hơn nữa cảm giác biến động. Đồng thời xe không được thay thế đèn pha và đèn hậu led mới, cái tấm chống nước hình chữ nhật, mâm xe kiểu mới, bộ phít sơn đen và mũi xe màu đen được bổ sung để giúp chiếc xe mới trông ngầu hơn. Nội thất kệ mới có bán hồ nhiều tầng, sử dụng bán hồ dạng con chó truyền thống, được trang bị màn hình điều khiển trung tâm kết nối dạng trí nhìn, hỗ trợ Android Auto, Apple CarPlay, đi kèm hỗ trợ xe ADAS tiêu chuẩn.